This story is about a woman who opened a free cafe for dogs in her front yard, which also helped to bring her neighborhood together. Let's take a look at some key vocabulary words and phrases. Christina sống kế bên một công viên ở Toronto. Có rất là nhiều người dắt chó của họ tới công viên này. Khi trở về từ công viên, mấy chú chó nhìn có vẻ mệt và khát nước. Cho nên Christina đã để một tô nước cho tụi nó trước sân nhà. Cổ bắt đầu nhận được những mẩu giấy trong hòm thư. Mẩu giấy viết: cảm ơn lòng tốt của bạn rất nhiều. Christina quyết định nâng cấp menu của mình. Cổ mở Starbucks cà phê cùng nhiều đồ ăn miễn phí cho chó. Sáng nào cổ cũng thức dậy lúc 8 giờ để mua đồ ăn. Cổ luôn nghĩ tới những chú chó đang chờ mình. Christina cũng chia sẻ ảnh của những người hàng xóm cùng chú chó của họ trên Instagram. Trước đây, những người hàng xóm không quen biết nhau. Bây giờ, họ nhận ra nhau trên đường nhờ Instagram của Christina. Họ trở thành những người bạn đi bộ của nhau. Christina vô tình đã tạo ra một cộng đồng những người nuôi chó. Trả lời đúng hoặc sai. 1. Nhà của Christina ở gần công viên. 2. Bạn của Christina đã để những mẩu giấy trong hòm thư của cổ. 3. Những người hàng xóm nhìn thấy nhau trên Instagram của Christina.